Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nói chuyện một chút về cái thông báo mới nhất của nhà phát hành liên quan đến việc giao tiếp giữa các đơn vị không quân và các đơn vị hải quân trong các bản cập nhật sắp tới. Ok. Rồi, trước khi đi vào phần chi tiết của video clip thì có lẽ các bạn đừng quên để lại một like, share và subscribe channel của mình. Đồng thời hãy bình luận về cảm nhận của các bạn ở phiên bản 12.4 xem vừa cập nhật các bạn đã khám phá ra được điều gì nhé. Rồi. Để bắt đầu video clip này thì có lẽ chúng ta sẽ quay trở lại với cái roadmap mà nhà phát hành đã chia sẻ cách đây không lâu. Đó là roadmap từ tháng 6 năm 2025. Và trong tháng 8 chúng ta sẽ có một cái sự thay đổi mới. Đó là sẽ có sự kết hợp giữa các đơn vị không quân và các đơn vị hải quân. Tức là hai cái đơn vị này có thể tương tác được với nhau. Trước đây thì khi mới ra mắt các đơn vị hải quân, nhà phát hành chưa cho phép chúng ta tương tác chúng với nhau. Tức là các đơn vị không quân không thể tấn công được các đơn vị hải quân và ngược lại. Nhưng một thông báo gần đây nhất đã cho thấy ý đồ của họ muốn thúc đẩy cái quá trình này sớm, khi cho phép các đơn vị hải quân có thể tấn công được các đơn vị không quân và ngược lại. Đó chính là vào tháng 8 này. Bây giờ đang là 16 tháng 7, tức là giữa tháng 7, gần hết tháng 7 rồi. Thì coi như là tháng 7 chúng ta sẽ chỉ có cái event mà mình đã có video clip ngày hôm trước, các bạn có thể xem. 3 cái sự kiện khá là nhỏ thôi. Và chủ yếu chúng ta sẽ tập trung các sự kiện lớn vào trong tháng 8 này. Bỏ qua hai cái thông báo mới về cái sự kiện này, chúng ta hãy để ý đến cái thông tin thứ ba trong cái phần roadmap 2025. Đó là sự tương tác giữa các đơn vị hải quân và đơn vị không quân. Ok. Và để thúc đẩy cho cái quá trình này thì ngày hôm nay chúng ta đã nhận được một cái thư thông báo khi mà các bạn vừa mới cập nhật phiên bản 12.4 xong. Thì nhà phát hành có nói rằng là trong tương lai tức là bản 12.5 trong cái bản 12.5 sắp tới, tức là bản cập nhật tiếp theo nhé. Còn hiện tại bản cập nhật này vẫn chưa có thể tương tác được. Chúng ta vẫn có thể chơi được giữa các đơn vị hải quân độc lập bình thường. Nhưng sang đến bản cập nhật 12.5 chúng ta sẽ bắt đầu có thể tương tác được với nhau. Ở đây nhà phát hành cho phép chúng ta sử dụng các đơn vị không quân để tấn công các đơn vị hải quân. Trong đó có 3 cái ý nhỏ mà các bạn cần phải lưu ý để chúng ta xây dựng được đội hình hải quân của mình ngay từ bây giờ. Đó là gì? Các đơn vị máy bay tiêm kích là có thể tấn công được các máy bay của tàu sân bay. Các bạn lưu ý nhé. Tiêm kích có thể tấn công được các máy bay của tàu sân bay. Thì trước đây tàu sân bay nó chỉ bị tấn công bởi tàu phòng không và căn cứ ở dưới biển. Khi các bạn tấn công vào các căn cứ, bay qua bay lại thì các cái chiếc máy bay đó có thể bị căn cứ nó tấn công, hoặc là đơn vị tàu phòng không của đối phương tấn công vào chiếc máy bay của tàu sân bay. Nhưng trong tương lai, trong bản cập nhật 12.5 chúng ta sẽ có thể là gì? Sử dụng các chiếc tiêm kích này để tấn công vào các đơn vị máy bay của tàu sân bay. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là máy bay ném bom có thể tương tác được với các đơn vị tàu nổi. Các đơn vị tàu nổi ở trên mặt nước. Chứ mình nhớ là đơn vị tàu nổi nhá, thì chứng tỏ là tàu ngầm là sẽ không thể bị ném bom. Tàu ngầm là không thể bị ném bom nhá. Thì trong đó các bạn có thể sử dụng máy bay ném bom của Nga, máy bay ném bom của Đức, hoặc là máy bay ném bom của Mỹ để tấn công vào các đơn vị nổi ở trên mặt nước, hoặc là các căn cứ của người chơi ở trên mặt biển. Đấy, các tàu nổi thì ví dụ như tàu phòng không, tàu săn ngầm, tàu thiết giáp, tàu tên lửa, tàu sân bay. Trừ cái con tàu ngầm ra là các bạn sẽ không ném được. Và cái thứ ba là các căn cứ ở trên biển và tàu phòng không. Đấy, căn cứ trên biển và tàu phòng không có thể tấn công được các chiếc máy bay, các chiếc tiêm kích của kẻ địch. Đấy, các bạn lưu ý nhé. Tàu phòng không và căn cứ của các bạn có thể bắn được các chiếc tiêm kích của kẻ địch khi các bạn đặt căn cứ ở dưới biển. Tàu phòng không thì chắc chắn là phải dưới biển rồi. Và để cho cái trò chơi nó được cân bằng hơn thì nhà phát hành sẽ điều chỉnh lại lượng sát thương gây ra một chút.
Đó là gì? Có thể cái việc sát thương từ các đơn vị không quân gây ra cho các đơn vị hải quân nó sẽ bị giảm đi. Giống như là khi chúng ta dùng các đơn vị hải quân tấn công vào căn cứ ấy, thì nếu căn cứ đó ở trên đất liền chúng ta sẽ nhận được đầy đủ các lượng hiệu ứng có lợi. Nhưng khi các bạn đưa căn cứ xuống dưới biển thì tường thành bị giảm này, rồi các hiệu ứng có lợi khác cũng bị giảm theo, để cho các đơn vị tàu yếu của chúng ta có thể tấn công được. Thì tương tự như vậy là bản cập nhật 12.5 họ sẽ giới hạn một số lượng sát thương nhất định từ các đơn vị không quân khi các bạn tấn công vào các đơn vị hải quân. Cho nên chúng ta cũng đừng quá lo lắng cái câu chuyện là sử dụng tiêm kích 9.2 để tấn công vào các đơn vị tàu trên mặt nước 8.0. Cái này là hoàn toàn vẫn có thể xảy ra, nhưng lượng sát thương nó không đầy đủ giống như một con 9.2 bình thường. Ok. Đấy, rồi cả sự cân bằng giữa lượng sát thương gây ra của các đơn vị không quân cho các đơn vị hải quân và ngược lại. Đấy, thì cái này là nhà phát hành sẽ có những thông báo tiếp theo, thì có lẽ chúng ta sẽ không cần phải quá quan tâm về việc cái mức độ bị chênh lệch. Tuy nhiên ở đây chúng ta sẽ có một cái vài điểm lưu ý là các bạn cần phải cân nhắc để chúng ta lựa chọn tàu cho nó hợp lý. Thì trong cái thông báo này, nhà phát hành hiện tại không có đề cập đến khả năng gây ra sát thương cho các đơn vị tàu ngầm là một. Và cái thứ hai là tàu phòng không có thể vừa bắn được máy bay của tàu sân bay, vừa bắn được các quả tên lửa từ các tàu tên lửa, và vừa bắn được máy bay ở trên bầu trời, tức là lực lượng không quân nhé. Đó. Thì cái này là cái mà có thể gây ra cái sự thay đổi về meta trong trò chơi rất lớn, khi mà mình dự đoán là nhà phát hành sẽ đem lại cái đơn vị tàu phòng không nhiều hơn ở trên chiến trường. Điển hình nhất là vai trò của nó ở trong các cuộc chiến. Cho nên là nếu như chúng ta có lực lượng không quân yếu thì bắt buộc các bạn sẽ phải bổ sung thêm bằng các lực lượng tàu phòng không. Thì các bạn có thể hình dung cái đơn vị tàu phòng không này giống như là pháo chống tăng ở chế độ đối không của sư đoàn tiên phong. Đó nhá, thì các bạn dựng cái pháo chống tăng lên thì nó có bắn được máy bay, hoặc là xe tăng hạng nhẹ của Liên minh Tự do cũng có khả năng bắn máy bay. Để các bạn cứ hình dung nó là như vậy nhá. Thì tương lai thì cái đơn vị này có lẽ là sẽ xuất hiện nhiều hơn ở trên chiến trường. Và các bạn xem xong video clip này, chúng ta có hẳn 1 tháng đến 1 tháng rưỡi để chúng ta xoay chuyển được bài của mình sang những cái đơn vị mà các bạn mong muốn. Ok. Rồi, đây là một vài cái bình luận về cái thư mà nhà phát hành đã gửi đến và lộ trình trong tương lai. Cụ thể là gần nhất là 12.5, phiên bản 12.5 sắp tới các bạn nhé. Thì các bạn có suy nghĩ như thế nào về những sự thay đổi này thì hãy để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm và dự đoán thêm về tương lai của trò chơi sắp tới liên quan đến các sĩ quan cho tàu phòng không hoặc là meta sắp tới cho đơn vị tàu phòng không. Và hãy lưu ý, chúng ta còn có một đơn vị nữa chưa bị tác động bởi cái bản cập nhật này, bản cập nhật sắp tới, đó là tàu săn tàu ngầm, đó chính là các đơn vị tàu ngầm. Ok, rồi, hy vọng là nhà phát hành sẽ có những sự tương tác cho các đơn vị trực thăng có thể bắn được các đơn vị tàu ngầm thì tốt quá nhỉ. Ok, rồi, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye. Đừng quên để lại like, share, subscribe nhé.